Con xe của bạn sau vài năm vận hành đã xuất hiện những tình trạng xuống cấp như khói đen, yếu máy, ì máy, máy chạy không được bốc khỏe, hao nhớt, thì Halotech là một giải pháp tạm thời cực kỳ hữu hiệu để anh em xử lý những con xe của mình trong cái tình trạng như kể trên. Chỉ với một liệu trình gồm một lọ dầu trung tu Halotech đổ vào động cơ và một lọ vệ sinh kim phun đốt đổ vào bình nhiên liệu thì anh em đã có thể vệ sinh và bảo dưỡng con xe của mình một cách tốt nhất, giúp xe bốc khỏe hơn, tiết kiệm nhiên liệu, giảm khói đen và đặc biệt là xe được bền hơn trong thời gian anh em sử dụng tiếp theo. Với cách sử dụng đặc biệt là rất là dễ nên anh em có thể làm trực tiếp tại nhà